Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Chắc hẳn bạn còn nhớ, vì Lý Mộ Uyển và Vương Lâm đã phải 2 lần đối chiến với thiên đạo. Mỗi trận chiến diễn ra, Vương Lâm đều phải chịu cay đắng. Thế nhưng sau này đã khác, bởi vì thực lực của nam chính đã ngày càng gia tăng và cũng chính vì Lý Mộ Uyển mà bùng nổ trận chiến cháy bỏng nhất. Rốt cuộc, trận chiến này cháy đến mức nào? Động một cái là mấy vạn cổ thần tan thành mây khói. Nếu như Đấu La Đại Lục là câu chuyện hồi sinh Tiểu Vũ, thì Tinh Nghịch chính là câu chuyện hồi sinh Uyển Nhi. Toàn bộ Tinh Nghịch thoạt nhìn như hành trình Vương Lâm một đường tranh đấu, nhưng thực chất mọi thứ chỉ để hồi sinh Lý Mộ Uyển. Chính vì niềm tin cố chấp ấy, Vương Lâm mới có thể đạp thiên cảnh chém thần diệt quỷ, gặp Phật diệt Phật, cuối cùng khiến nàng sống lại. Mà trước đó, Lý Mộ Uyển chính là chấp niệm lớn nhất đời Vương Lâm, là cội nguồn đau thương sâu thẳm nhất. Đặc biệt, khi hắn đến đạo cổ nhất mạch trên Tinh Cương Đại Lục, vì Lý Mộ Uyển mà bùng nổ trận chiến cháy bỏng hơn cả lần chiến thiên đạo, phải nói là cháy gấp nhiều lần. Thật ra trước khi đến Tinh Cương trong Thái Cổ, Vương Lâm đã phát hiện một tia mệnh hồn của Lý Mộ Uyển bị kẻ khác lấy đi, muốn phục sinh nàng nhất định phải tìm lại mệnh hồn đó. Nhưng khi ấy, Vương Lâm hoàn toàn không có manh mối, đến khi vào đạo cổ nhất mạch trong yến hội của Hoàng Tôn Dạ Đạo, anh ấy gặp Tống Chỉ, người mang trong mình mệnh hồn của Lý Mộ Uyển, trong lòng Vương Lâm liền dâng lên một cảm giác quen thuộc khó tả. Nhưng khi dò xét kỹ thì anh ấy phát hiện nàng không phải Lý Mộ Uyển, chỉ là khí chất tương đồng. Kể từ đó, anh ấy buồn bã trở về trong lòng vạn phần nghi hoặc. Theo suy nghĩ của anh ấy, trước kia mình cũng từng gặp Tống Chỉ, nhưng khi đó bản thân lại không hề có cảm giác thân thuộc này. Để tìm ra nguyên nhân, Vương Lâm vận dụng thuật suy diễn của Đại Hồn Môn Lão Tổ để nhìn thấu. Sau đó, anh ấy tận mắt thấy được cảnh Lý Mộ Uyển giấu mệnh hồn vào thân thể Tống Chỉ. Ngay lập tức hắn bùng nổ, thi triển nghịch thiên sát khí, một mình xông thẳng vào đạo cổ hoàng cung. Lúc ấy, trong cung đầy dãy cường giả đạo cổ nhất mạch lại có thêm 2 tộc khác, thậm chí cả cổ đạo đại tôn, đệ nhất cường giả Tinh Cương Đại Lục cũng ở đó. Thế nhưng, vậy thì có là gì? Vương Lâm chẳng màng tất cả, trong lòng chỉ nghĩ đến việc giết Dạ Đạo, các cường giả đạo cổ ùn ùn ngăn cản. Nhưng trước mặt Vương Lâm, vị sắc thần này từ người nổ tung, hóa thành huyết vụ, máu tươi tràn ngập toàn cung điện. Dù giết người vô số, nhưng vì tôn kính sư tôn Huyền La, hắn vẫn gắng kiềm chế cho Hoàng Tôn đạo cổ một cơ hội. Nếu giao Tống Chỉ ra thì hắn và đạo cổ nhất mạch vẫn còn đường xoay chuyển, nhưng Dạ Đạo vốn đã muốn đoạt mạng Vương Lâm từ lâu, hắn sao chịu bỏ lỡ cơ hội này. Không chút chậm trễ, hắn lập tức cự tuyệt trước biển người, đạo cổ lao tới Vương Lâm chỉ nói 4 chữ: cản ta bỏ mạng. Từ câu nói đó, nó liền mở ra một trận đồ sát kinh thiên động địa, ngay cả Hoàng Tôn tiền nhiệm cũng bị ép phải xuất hiện lo liệu hậu quả cho con mình. Thậm chí, lão lại còn dám lấy Tống Chỉ ra dọa nạt Vương Lâm. Đáng tiếc, nam chính chỉ lạnh lùng đáp: nếu nàng bỏ mạng, đạo cổ sẽ từ đây bị diệt tộc. Nghe được câu nói này của Vương Lâm, ngay cả Dạ Đạo phụ thân cũng phải chấn động, bởi ông ta tin rằng Vương Lâm hoàn toàn có thể làm được. Giữa lúc huyết quang ngập trời, Huyền La hiện thân đối diện sư tôn của mình, Vương Lâm cuối cùng cũng dừng tay. Ân tình của Huyền La, hắn không thể không báo đáp, cũng không muốn khiến người thất vọng. Sự thật là trước đó, dù hắn đã hạ sát hàng vạn người nhưng chỉ diệt thân thể, còn hồn phách thì hắn đều thu lại, không để chúng thật sự tiêu vong. Ngay tại chỗ, hắn giải phóng toàn bộ những linh hồn ấy. Huyền Lan nhìn thấu, biết tiểu đồ đệ này vì mình mà làm vậy, không muốn khiến sư tôn khó xử, càng không muốn sư tôn thất vọng. Trong lòng Huyền La vừa thương xót vừa thêm phần áy náy, ngài đứng ra hòa giải, bảo Dạ Đạo giao Tống Chỉ. Nhưng Dạ Đạo vẫn ngoan cố, dù Vương Lâm đã bằng lòng dùng linh hồn tiên hoàng và đầu lâu tổ tiên để đổi, hắn vẫn sống chết không chịu. Điều này đến mức khiến Huyền La giận dữ muốn ra tay lấy mạng hắn. Sau đó, Vương Lâm sao có thể để sư tôn phạm vào tội phản bội đạo cổ, thế là hắn quỳ xuống trước mặt Huyền La, tự chặt đứt quan hệ thầy trò. Thực ra, từ đầu hắn nhẫn nhịn chỉ vì Huyền La, muốn tìm điểm cân bằng giữa tình nghĩa với sư tôn và nỗi đau mất Lý Mộ Uyển. Nhưng Dạ Đạo liên tục khiêu khích, hết lần này đến lần khác chạm tới giới hạn, vậy thì không cần nhẫn nhịn nữa. Trước mắt bao người, Vương Lâm tự bạo nguyên thần, thân thể bùng nổ, nhưng nhờ ba mệnh chi thuật, hắn lập tức sống lại. Sau khi sống lại, hắn không còn là đệ tử Huyền La, cũng chẳng còn quan hệ gì với đạo cổ nhất mạch. Từ nay, hắn sẽ không màng đến cảm nhận của bất kỳ ai, sát khí ngập trời không hề kiềm chế, ầm ầm bùng nổ. Từ đây, kẻ nào cản đường, kẻ đó hồn phi phách tán, một tiếng gào thảm lệ xé nát hoàng cung, thiên huyết chảy thành sông. Cuối cùng, hắn đến bên Tống Chỉ, lại nói ra câu ấy, như trở về ngàn năm trước ở Tu Chân Hải. Tống Chỉ cũng lập tức nhớ lại tất cả và nhận ra Vương Lâm. Kết cục, Dạ Đạo tự gánh lấy quả báo, bị Vương Lâm mượn hư ảnh cổ tổ mà lấy mạng. Trận chiến này khiến hoàng cung đạo cổ ngập trong biển tinh huyết, thấy chất như núi, quy mô còn dữ dội hơn cả trận chiến với thiên đạo. Có thể nói vì người mình yêu, Vương Lâm có thể chiến với tất cả, cho dù có là thiên đạo hay trời biển. Và liệu rằng có trận chiến nào lớn hơn trận chiến này không các bạn nhỉ? Comment ý kiến của các bạn dưới phần bình luận của kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!